Vi mà mặc áo trắng, hơn là có cái miếng dề này nên là mình đỡ không bị dơ đồ. Chiyoda Sushi và chuẩn bị hết cho khách những cái ví dụ như là những cái tập dề hay là những cái nón. Nếu mà đội nón này lên thì chắc có lẽ là mình sẽ là trở thành một đầu bếp thật sự. Và hôm nay Vi đã chuẩn bị những vật dụng để làm sushi, bao gồm cá hồi, cá ngừ, tôm và trứng. Thì đây cũng là trứng họ đã chuẩn bị sẵn hết cho mình rồi. Ngoài ra nhà hàng cũng chuẩn bị cho Vi đây là một cái cơm. Và đây là đặc biệt, đây là gạo Nhật nên là các bạn nhìn nè, cái hạt của nó không giống như gạo của Việt Nam mình nha. Hạt gạo nó to, nó sẽ rất là dẻo hơn cơm của Việt Nam nhiều. Và đây là cơm đặc trưng để làm sushi thôi. Các bạn mà ghiền sushi ha, sashimi gì rất là thích. Đây, wasabi. Và Quy quên thêm một loại này nữa. Đây là rong biển, rong biển để cuộn sushi ha. Đây. Và hôm nay cùng tham gia với Vi là thầy cũng là bếp trưởng tại nhà hàng Chiyoda Sushi. Và mình xin mời thầy giới thiệu về thầy nha. 千代田寿司の森谷正弘と申します。Và mình lại làm ướp tay. Rồi cùng nhau cầm miếng cá lên. Mình sẽ lấy một miếng cơm và mình nắn thật nhẹ ha. Lần này thì mình sẽ nắn tròn nha các chị. このネタに右手の人差し指でわさびをつけます。 Và mình sẽ dùng tay phải. Mình sẽ dùng tay phải để lấy một miếng wasabi để lên. 結構ニューニューですね。 Nhiều quá rồi. Thôi nhưng mà Vi thích ăn wasabi nhưng chắc không sao. Rồi, và để lên. Mình bóp lại. Lại một lần nữa. Và 3 lần như vậy nha. Đây là một sushi của Vi đã hoàn chỉnh. Rồi, bây giờ Vi sẽ làm tiếp là salmon. Thì đây là cá hồi nha. Cùng nhau cầm như thế này giống như luôn. Wasabi. Lần này bị thất bại rồi. Thầy bắt lặp lại rồi. Như vậy. OK です、OK です。はい。こう持ったら。Như vậy thôi, như vậy thôi. Được, mình mừng quá. Thật ra thì Vi vừa có hỏi bác đó là tại sao thường những người làm họ làm chuyên gia về sushi á thì thường là những người nam, không phải là những người nữ. Thì bác biến mật ra một lý do rất là quan trọng, đó là nhiệt độ cơ thể của người nữ á, cao hơn người nam, nên là khi mà mình làm sushi á thì cái miếng sushi nó sẽ không đẹp và không có được sắc sảo bằng nam. Cái tiếp là một phần, đây là phần ebi tôm. Thật ra thì tôm khi mà làm sushi thì tất cả nhà hàng đều đã luộc chín sẵn rồi, nên là rất là phù hợp cho những khách nào không dùng được món sống. Vẫn như lúc nãy mình sẽ mình sẽ bóp lại. Ok. Lại hương cơm. Và phần sushi của Vi đã xong. Sushi tôm. Mời cả nhà.
không cần hỏi cái này thôi. Còn bác nói hết là trứng, sushi trứng là một cái loại sushi mà rất là khó làm đó chị. じゃあここで先ほどのこの海苔をですね Tại mình sẽ cầm một miếng sushi. Đây là một miếng rong biển hả? でこの卵の中央につけます。 Mình sẽ gói lại, gói rong biển lại. Sẽ cuốn lại như vậy. Cái miếng sushi của My nó bị lộn rồi. Cái này thì không cần làm 3 cái nữa mà chỉ cần một. Lại 2. Và đây là miếng sushi của My. Và đây là tác phẩm của My ạ. Mọi người thấy sao ạ? My có khéo tay không ạ? Và đây là tác phẩm của bác ạ. Nhìn bác làm thật là chuyên nghiệp đúng không ạ? Sushi体験いただいてありがとうございます。はい、お疲れ様でした。寿司握るのは楽しかったですか？すごい難しかったんですけど、すごい楽しいです。そうですか。ありがとうございます。はい。 Nếu các bạn muốn trực tiếp trải nghiệm lớp sushi này, các bạn có thể đăng ký chương trình Kagoshima trực tuyến theo đường link bên dưới nha.